Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về đầu Mitsubishi model là HV-V3000. Những đầu video S với S của Mitsubishi có thiết kế tương tự như vậy thường cho chất lượng rất tốt. Chẳng hạn như là chúng ta thường gặp là model S11, V3000, V6000 và V7000. Model HV-V3000 này là một đầu video rất chất lượng. Nó có trang bị tính năng nhận tín hiệu truyền hình vệ tinh BS, sử dụng đầu từ Sendet và có sử dụng cơ chế dàn cơ treo nổi. Và đặc biệt hơn, nó còn có thể kết hợp với một thiết bị xử lý âm thanh kỹ thuật số, hay còn gọi là bộ xử lý DA. Và model của bộ này đó chính là CX-P3000. Cùng với bộ xử lý âm thanh DA này thì là máy sẽ cho ra chất lượng âm thanh tốt như là CD vậy. Nó chính là âm thanh kỹ thuật số có độ phân giải là 16 bit, tần số lấy mẫu là 32 hoặc là 48 kHz. Thì lúc trước tôi cũng đã giới thiệu với các bạn về một vài model đầu video S với S có tính năng xử lý âm thanh DA. Có thể kể đến đó chính là Victor HRZ1, rồi Bana NVDX1, rồi Hitachi VT-BCE1. Thì đấy chính là những máy đơn thân. Nó là một đầu S với S có tính năng là xử lý âm thanh DA. Còn đối với lại HV-V3000 này thì nó chia làm hai thiết bị, một cái đầu video riêng và một thiết bị xử lý DA riêng. Người dùng có thể là sử dụng rời một cái đầu HV-V3000 giống như một đầu S với S thông thường. Ngoài ra nếu như mà muốn nghe âm thanh DA thì là người dùng sẽ mua thêm thiết bị xử lý âm thanh DA CXP3000 này. Cửa bên của máy được thiết kế rất đẹp và chắc chắn. Bên trong cửa băng sẽ có các nút thao tác và vận hành máy, thiết kế rất sang trọng và đẳng cấp. Những đầu video đầu bản của Mitsubishi thường sẽ có thiết kế dàn cơ dạng nhún treo nổi. Cách thiết kế này giúp giảm chấn, làm cho băng vận chuyển ra vào sẽ nhẹ nhàng và êm hơn. Các jack cắm phía trước của máy đều được mạ vàng giúp đảm bảo chất lượng của tín hiệu. Và đây chính là bộ xử lý âm thanh DA CXP3000. Ở đây có hai núm volume dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng, và đây chính là điều chỉnh cho âm thanh kỹ thuật số. Ở đây có nút nguồn, jack cắm headphone và biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Và ở đây có một vài nút nhấn và công tắc dùng để chọn âm thanh loại ngõ vào, ngõ ra. Có thể chọn giữa analog và số. Hiện nay chúng ta cũng thường gặp máy HV-V3000, nhưng mà cái thiết bị xử lý âm thanh DA CXP3000 này rất hiếm. Và cái bộ xử lý âm thanh DA này khi thiết kế ra là chỉ sử dụng chung được với lại máy HV-V3000 mà thôi. Nó không thể dùng chung được với máy S11, V6000 và V7000. Đây chính là phía sau của máy. Máy phía dưới này đó chính là đầu video HV-V3000. Và máy phía trên đó chính là bộ xử lý âm thanh DA CXP3000. Trên bộ xử lý âm thanh DA này sẽ có một connector nhiều chân. Và tương tự, ở đầu video HV-V3000 này cũng có một connector nhiều chân. Chúng ta sẽ kết nối tín hiệu giữa hai máy bằng sợi cáp nhiều chân này. Trong trường hợp nếu như không có thiết bị xử lý âm thanh DA thì chúng ta không cần kết nối, và chúng ta sử dụng máy HV-V3000 như một đầu video thông thường. Ở đây có cái jack cắm âm thanh bao gồm là âm thanh analog, âm thanh kỹ thuật số đồng trục và có cả loại quang nữa. Cái jack cắm này đều được mạ vàng để đảm bảo chất lượng của tín hiệu. Nếu chỉ nhìn vào hình thức bên ngoài thì thực sự đây là một thiết bị rất sang trọng và đẳng cấp. Phần dàn cơ được đặt ở phía chính giữa của máy, và phía trên sẽ có một tấm dùng để chống nhiễu. Tấm sắt chống nhiễu này vẫn còn rất mới. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Loại dàn cơ này giống hệt với dàn cơ của máy HV-V1000 mà tôi đã giới thiệu trước đây. Loại dàn cơ này được đúc bằng nhôm nguyên khối rất chắc chắn và chạy rất bền. Tuy nhiên dàn cơ này nó khác với máy HV-V1000 ở chỗ là nó được nhún treo nổi. Loại nhún như vậy, dàn cơ này sẽ được đặt trên những cái đế lò xo, giúp giảm chấn, ra vào băng sẽ êm hơn. Đây chính là phần trống từ. Ở đây có sử dụng công nghệ Dynamic Tracking giúp tăng cường chất lượng tín hiệu ở chế độ search. Và trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 8 phép từ. Ở đây còn có thiết bị dùng để lao từ tự động sau mỗi lần loading. Tất cả các chi tiết trong dàn cơ này đều còn rất mới.
Trong tất cả các loại dàn cơ của Mitsubishi thì tôi thấy loại này có vẻ là chạy bền và đáng tin cậy nhất. Tuy nhiên nó cũng có một lỗi, đó chính là cái dây Cora mặt dưới nếu như mà bị trùng thì là máy sẽ không kéo băng và đẩy băng ra được. Thì tí nữa tôi sẽ hướng dẫn với các bạn về cách thay dây Cora của loại dàn cơ này. Máy này sử dụng nguồn biến áp và đây chính là khối mạch dùng để chỉnh lưu và ổn định điện áp. Thì tôi thấy những cái loại Mitsubishi loại đầu bảng như vậy thì hay bị lỗi cái phần bộ nguồn này, đa phần là bị hỏng những cái tụ nguồn trên đây. Thì khi mua máy này về thì tôi cũng đã thay tất cả những cái loại tụ trên đây rồi. Phần dàn cơ máy thì được đặt ở giữa, còn phần mạch xử lý sẽ được chia làm hai bên. Mạch bên phải này đó chính là khối dùng để xử lý âm thanh hi-fi, rồi khối điều khiển động cơ, khối điều khiển hệ thống servo. Còn bên trái này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu video VHS và SVHS. Đây chính là mạch dùng để xử lý âm thanh hi-fi và âm thanh đọc man. Ở đây dùng mạch hai lớp, rất nhiều linh kiện, có cách thiết kế rất phức tạp. Đặc biệt là trên tấm mạch này có sử dụng rất nhiều những tụ Nikon màu xanh, chứng tỏ là khi thiết kế máy họ đã rất quan tâm đến chất lượng của tín hiệu. IC xử lý âm thanh hi-fi ở đây đó chính là IC BA7703, một loại IC rất chất lượng, chuyên xử lý âm thanh cho những đầu video top up line của những hãng. Mạch trên này rất phức tạp. Mạch dưới đây đó chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống, điều khiển động cơ và servo. Trên đây cũng sử dụng mạch hai lớp. Tấm mạch bên trái phía trên này đó chính là mạch xử lý video về phần chói. Mạch này đều là sử dụng mạch hai lớp có cấu trúc rất phức tạp. Ở đây còn có một cái hộp kim loại, đây chính là hộp để xử lý tín hiệu video kỹ thuật số. Ở trong đây có chip dùng để xử lý tín hiệu kỹ thuật số, rồi chip dùng để biến đổi tín hiệu ADC, DAC. Thì đa phần những đầu video đắt tiền sẽ có trang bị cái hộp này. Và đây chính là mạch dùng để xử lý video thứ hai, đây chính là xử lý về màu. Linh kiện trên đây cũng rất nhiều rất nhiều IC. Thì thật ra thì khi mua máy này về thì máy bị lỗi phần hình và phần âm thanh rất nặng, thì tôi cũng đã sửa chữa trên những cái tấm mạch này rất nhiều rồi. Nhưng mà trong clip này thời gian có hạn cho nên là tôi xin phép sẽ không đề cập đến vấn đề sửa chữa ở đây. Đây chính là phía dưới của máy, được mạ đồng rất đẹp. Chỉ có những cái máy đầu bảng top of line người ta mới thiết kế như vậy mà thôi. Thì để thay dây Cora cho máy này thì chúng ta sẽ tiếp cận từ khung dưới. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn về cách thay dây Cora của máy này. Thì để tháo cái mặt đáy này ra nó không đơn giản như là những cái máy dân dụng thông thường. Chúng ta phải tháo cái quy trình. Đầu tiên là nói về cái tính năng dàn cơ nhúng của máy. Cái dàn cơ nhúng này nè, khi mà vận chuyển thì chúng ta phải khóa chặt nó lại, không để nó rung rinh. Chỉ có khi mà để một chỗ cố định mà vận hành sử dụng thông thường thì mới để cho nó mở cho nó di chuyển tự do mà thôi. Ở đây nó sẽ có 3 con ốc nhựa. Trên mỗi con ốc nhựa này sẽ có mũi tên. Và nó sẽ có hai cái vị trí là đóng và mở. Thì để mở cái con ốc nhựa này chúng ta sẽ xoay cái mũi tên làm sao cho nó về vị trí là mở. Sau đó chúng ta nhắc nhẹ lên. Thì hiện tại đang để ở vị trí này là dàn cơ đang tự do. Chẳng hạn như chúng ta muốn khóa dàn cơ không nhúng nữa thì chúng ta sẽ tháo con ốc đồng ở đây. Sau đó chúng ta sẽ siết vào cái lỗ này. Lúc này dàn cơ sẽ cố định lại. Tương tự cho bên này cũng vậy. Tiếp đến là mở 4 chân của máy và chân của biến áp. Ở đây có hai cover nhựa dùng để che cái phần mạch điện. Có một số model không có hai cái hộp này, chẳng hạn như S11 của chúng ta sẽ không quan tâm. Còn trong máy này thì tôi sẽ tháo ra luôn.
Sau khi tháo các chân và cover, tôi sẽ tháo tất cả những con ốc của cái phần tấm đồng này. Máy HVV 3000 này phía dưới nó còn có 2 phần mạch điện nữa. Phần bên phải này đó chính là một cái mạch chỉnh lưu phụ. Ngoài ra nó còn có một cái mạch chức năng gì đấy, trên đây có cả vi điều khiển nữa. Bây giờ tôi sẽ tháo cái tấm mạch này ra luôn. Và bên trái này cũng có một cái hộp xử lý kỹ thuật số. Bên trong đây cũng có những chip xử lý tín hiệu. Và đây chính là cái phần khung dàn cơ. Chúng ta thấy rằng ở đây có 3 con ốc đồng mà chúng ta đã siết lại. Thì trong trường hợp mà chúng ta đã siết cứng ha, chẳng hạn như các bạn mà có vận chuyển gì đâu á, mà muốn cố định dàn cơ thì chúng ta sẽ khóa con ốc lại như vậy. Còn trong trường hợp này nếu như mà muốn tháo ra thay dây cura thì chúng ta sẽ tháo những con ốc này ra luôn. Sau đó chúng ta sẽ tháo đến 3 con ốc này. Đây gọi là 3 con ốc giới hạn của phần đế. Nó sẽ không cho dàn cơ này bị trượt ra khỏi vị trí nếu như mà rung lắc quá nhiều. Tiếp đến chúng ta sẽ tháo đến 6 con ốc này. 6 con ốc này đó chính là dùng để cố định phần dàn cơ vào tấm đế. Nhưng mà ở đây có một cái mẹo nhỏ là chúng ta sẽ tháo một con xong chúng ta siết vào cái lỗ này. Ở đây cũng vậy nè, chúng ta tháo 2 con nhưng mà dùng một con siết lại ở cái lỗ này. Ở bên đây cũng vậy. Sau đó chúng ta sẽ nhấc cái đế này lên. Ở đây chúng ta thấy rằng cái con ốc mà tôi vừa siết vào á, nó có tác dụng là giữ phần dàn cơ này cố định vào cái thân nhựa của máy. Thì tôi cũng đã tiếp xúc với những cái dòng máy này nhiều rồi. Nếu như mà không siết vào cái lỗ này á, thì khi chúng ta thao tác có khả năng là cái phần dàn cơ này sẽ trượt và rơi xuống khỏi mặt bàn nếu mà chúng ta không cẩn thận. Cho nên là vừa rồi là tôi đã dùng cái con ốc dương này tôi siết vào cái lỗ này. Và đây chính là dây Cora. Trong một số trường hợp sử dụng lâu ngày cái dây Cora này bị trùng ra thì là máy này sẽ không kéo băng vào và cũng như là không reset ra được. Đây tôi thay dây Cora mới luôn. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành gắn vào trở lại.
Đây chính là bên trong của bộ xử lý âm thanh DA. Máy này cũng sử dụng nguồn biến áp. Và đây chính là mạch nguồn của máy. Trong mạch nguồn này có sử dụng những tụ mút của Nichicon, tụ màu xanh. Cái bộ xử lý âm thanh DA thì nó vừa liên quan đến analog vừa liên quan đến kỹ thuật số, cho nên là cái phần mạch điện trong máy rất là phức tạp. Tấm mạch trên cùng này đó chính là mạch điều chế và giải điều chế. Mạch ở đây là sử dụng mạch hai lớp. Ở đây sẽ có hai mạch dùng để xử lý tín hiệu và mỗi mạch này sẽ được đặt trong một hộp chống nhiễu. Đây chính là mạch biến đổi ADC và DAC, tức là chuyển đổi từ tín hiệu analog sang kỹ thuật số và chuyển đổi ngược tín hiệu kỹ thuật số lại về tín hiệu analog. Trong đây có sử dụng những chip chuyên dụng nè và rất nhiều linh kiện khác. Trong đây có sử dụng cả tụ mút của Nichicon nữa. Phía dưới đây còn có một mạch dùng để xử lý tín hiệu nữa. Đây chính là mạch DSP, cũng là cái nhân xử lý trung tâm của khối DA này. Trong đây có sử dụng rất nhiều chip, có họ là MN tức là của hãng National Matsushita nè, rồi có cả chip của NEC nữa và chip của Mitsubishi. Nói thật với các bạn thì nếu mà cái khối này hỏng thì tôi cũng chẳng biết sửa làm sao, tại vì cấu trúc nó rất phức tạp và sử dụng rất nhiều chip chuyên dụng. Nếu như mà hỏng thì sẽ không có linh kiện thay thế. Thì so với máy Victor HRZ1 hoặc là Bana NVDX1 thì cái bộ xử lý âm thanh DA của Mitsubishi này có vẻ là thiết kế phức tạp hơn, bài bản hơn. Tất nhiên là giá tổng cộng của thiết bị xử lý âm thanh DA và của máy HV V3000 cộng lại thì nó khá là cao. Nó cao hơn cả máy Victor HRZ1 và cả máy NVDX1, cho nên là chúng ta thấy rằng hai thiết bị của Mitsubishi này chỉ được sản xuất ra với số lượng rất ít mà thôi. Đa phần là phục vụ cho những khách hàng khó tính. Đây chính là phía sau của hai thiết bị. Ở đây tôi đã cắm dây cơ bản rồi. Nếu mà các bạn muốn ghi audio mà dạng kỹ thuật số thì chúng ta có thể cắm vào cáp đồng trục hoặc là cáp quang ở đây. Còn nếu mà muốn ghi analog thì cắm vào cái đường này, jack in này. Ở đây nó có cái đường monitor in. Đường này thì thường sẽ cắm với lại cái đường hi-fi out của đầu video phía dưới. Lúc mà tiếng hi-fi sẽ đi vào đây. Và đây chính là ngõ ra, âm thanh ngõ ra monitor out nè. Thì cái bộ xử lý này nó cũng có cái tác dụng là chuyển đổi selector. Chúng ta có thể chọn nghe giữa âm thanh hi-fi và âm thanh kỹ thuật số, nên xuất ra hai cái ngõ này. Khi mà nhấn nút power của thiết bị xử lý DA thì nó sẽ không lên điện. Chỉ khi mở nguồn của đầu video phía dưới thì nó mới hoạt động mà thôi. Thiết bị này nó chỉ cho phép hoạt động chung với đầu video HVV3000 mà thôi. Còn nếu như riêng lẻ một mình nó thì nó sẽ không hoạt động. Nếu muốn ghi âm thanh kỹ thuật số thì chúng ta sẽ gạt công tắc này lên vị trí on. Và đây chính là nút nhấn dùng để chọn lại ngõ vào. Chúng ta có thể là chọn analog nè, rồi kỹ thuật số BS, rồi kỹ thuật số mà dạng cổng quang, và đây chính là kỹ thuật số ở dạng cáp đồng trục. Và cái tần số lấy mẫu này nó sẽ tự động chọn. Ở đây là 48 kHz. Đây chính là công tắc dùng để chọn ngõ ra. Chúng ta có thể nghe là analog tức là hi-fi từ đầu VHS xuất ra, hoặc là nghe kỹ thuật số. Ở đây thì tôi có ghi mẫu một cuốn băng rồi. Băng sử dụng ở đây đó chính là băng SVHS chất lượng cao, và cái loại này chuyên dùng để ghi âm thanh DA.
Hiện tại chúng ta đang nghe âm thanh DA kỹ thuật số, tiếng rất là hay. Hình của máy Mitsubishi rất là đẹp, hình ảnh này màu sắc tươi và có chiều sâu. Có thể chọn nghe âm thanh hi-fi bằng cách là gài công tắc audio monitor về analog. Lúc này nó sẽ xuất ra âm thanh hi-fi. Còn nếu muốn nghe kỹ thuật số, chúng ta sẽ gạt về vị trí digital. Trong lúc vận hành, dàn cơ này được trao nổi, giúp giảm chấn, cái này rất ấn tượng. Vậy năm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về dòng đầu SVS chất lượng cao Mitsubishi HVV3000 cùng với bộ xử lý âm thanh DA kỹ thuật số. Hai thiết bị này kết hợp với nhau có thể ghi và phát âm thanh kỹ thuật số cho chất lượng tốt như là âm thanh của CD vậy. Mitsubishi là một hãng mà tôi rất thích, tại vì trong các thiết kế thì họ có đầu tư rất nhiều về công nghệ cũng như là chỉnh chu trong từng chi tiết. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đầu video nữa mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.